điểm quá trình bao gồm thầy điểm danh từng buổi nha, và tức là sự hiện diện trên đầy đủ và các bài tập để kiểm tra nha. Bài kiểm tra trước đến bài tuần tới hoặc tuần tới nữa thầy phải đưa ra một bài kiểm tra nữa, sau đó chúng ta trả cộng thêm khi thầy điểm danh với nhau. Và đặc biệt quan trọng là những từ tuần sau là thầy bắt đầu ôn. Thì ôn thì chúng ta nhớ chúng ta phải có tập và có bút như trên lớp thầy những phần thì thầy hỗ trợ